萧炎成功从黄泉石碑处获得了妖圣的经验，立刻找到了妖冥，阐述了自己的立场，并且达成石碑。他强大的力量令妖冥震惊，拦截天妖皇族的时机。Lúc này, ngay khi hai tên ưng hoàng và côn hoàng đồng thời xuất ra bản thể là hai con chim khổng lồ giữa hư không, làm không gian hư vô như muốn bùng nổ. Thế vậy, Tiêu Viêm chỉ lạnh lùng nói: "Hôm nay ta sẽ lĩnh giáo thử xem hai vị đấu thánh liên thủ thì làm gì được ta. Tiểu bối ngươi đúng là chán sống, nhị ca, ra tay lấy mạng hắn đi." Dứt lời, cả hai tên anh em song thành bắt đầu ngưng tụ lực lượng. Sau đó, một luồng hắc khí xuất hiện, tạo thành một lốc xoáy quỷ dị. Tiếp theo, một chiêu đại liệt yêu chảo xuất ra. Trong chớp mắt, một cánh phượng hoàng khổng lồ như lưỡi dao đã liềm bổ thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm liền gồng lên, sức mạnh trong cơ thể bộc phát, cánh tay khổng lồ hoàng kim vung lên, lập tức đỡ lại công kích của đối thủ. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, cánh tay như lưỡi dao kia bắn ra xa, thân thể phượng hoàng khổng lồ như chao đảo. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm định công kích tiếp thì bất chợt phía xa, tên béo ú đột nhiên nở một nụ cười quỷ dị. Không biết hắn đã ở sau lưng Tiêu Viêm từ bao giờ, quanh cơ thể hắn một luồng hắc khí tỏa ra, hóa thành một con cá voi khổng lồ. Ngay sau đó, con cá voi khổng lồ cao vạn trượng liền há mồm rồi nuốt trọn thân ảnh hoàng kim của Tiêu Viêm vào bên trong và lao đi. Đến lúc này, Tinh kia cười vui sướng, hắn tưởng mình đã thành công thì không biết từ lúc nào, trên trời cao, một chiếc hoàng tuyền chỉ trên trời đã phóng xuống. Chớp mắt, ngón tay khổng lồ vàng rực đã điểm thẳng lên đầu con cá voi, bùng một tiếng, kinh khí ầm ầm bạo phát tỏa ra xung quanh. Tích tắc qua đi, chỉ thấy con cá voi kia lung lay rồi từ từ tan biến vào trong hư không. Bây giờ chỉ còn lại hư ảnh hoàng kim đứng sừng sững giữa hư không. Đến đây, tên gầy gò liên tục vung tay, hắn ta lập tức gia tăng năng lượng cho con phượng hoàng khổng lồ của mình. Chỉ trong nháy mắt, con phượng hoàng kia đã lần thứ hai lao về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng, ngay khoảnh khắc ấy, Tiêu Viêm đã liền thi triển đại thiên tạo hóa trưởng, lỗ đen quỷ dị hiện ra giữa hư không như một cơn bão tố lập tức hút lấy con phượng hoàng vào bên trong. Sau khắc đó, chỉ thấy hai tên kia hoảng loạn, bọn chúng phải lập tức thu hồi hai hư ảnh phượng hoàng khổng lồ để không bị Tiêu Viêm hút lấy. Đồng thời, trên miệng sợ hãi nói, tiểu tử này tu luyện toàn thiên giai đấu kỹ, đã thế còn có thể thi triển thuần thục, không ổn, chúng ta đốc toàn lực đi. Thấy hai tên kia không dám tiến lên nữa, Tiêu Viêm liền truyền âm nói, Minh trưởng lão, người mang những người còn lại giải quyết hết đám người thiên yêu hoàng tộc đi. Nghe vậy, vị Minh trưởng lão gật đầu, sau đó ông nhìn người phe mình quát. Mọi người đi theo ta, hôm nay phải làm cho bọn thiên yêu hoàng tộc này biết Cửu U Địa Minh mãng tộc ta lợi hại như thế nào. Minh trưởng lão hét lớn một tiếng rồi trực tiếp dẫn đầu xông về đám cường giả thiên yêu hoàng tộc. Nháy mắt, dưới sự dẫn đầu của một gã bán thánh, tộc nhân của thiên yêu hoàng tộc tuy đông nhưng không mạnh bị tẩn cho một trận ra bã. Chỉ thoáng chốc, người của thiên yêu hoàng tộc đã có người ngã xuống, từng đạo thân ảnh cứ thế tan biến trong hư không. Thấy tình hình nguy cấp, hai tên song thánh định lao đi ngăn cản Minh trưởng lão thì chỉ thấy từ xa, Tiêu Viêm đã quát lớn nói, quay lại đây cho ta. Dứt lời, Tiêu Viêm vung tay, anh ấy liền thi triển đại chiêu hoàng tuyền trưởng. Chớp mắt, chỉ thấy hư không liên tiếp xuất hiện từng bàn tay khổng lồ. Theo trưởng ấn của Tiêu Viêm đánh ra, hư vô không gian như bừng sáng lên, một bàn tay khổng lồ mang theo thanh thế như muốn hủy diệt tất cả, đột nhiên xuất hiện trên đỉnh đầu côn hoàng và ưng hoàng, sau đó ầm ầm hạ xuống. Xung quanh nó, không gian vỡ nát tạo ra những tiếng nổ ầm ầm liên tiếp. Trưởng ấn khổng lồ như Thái Sơn áp đỉnh đè xuống ẩn chứa lực lượng hủy diệt áp xúc lại, làm cho côn hoàng và ưng hoàng ngưng trọng nhìn lên. Tiếng phượng minh vang vọng hư không, cơ thể côn hoàng và ưng hoàng càng bành trướng, hoàn toàn biến thành hai đầu tiên yêu hoàng to chừng nghìn trượng. Cánh chim khổng lồ rung lên, từ trong miệng bắn ra hai cột sáng to lớn đánh về phía trưởng ấn. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, từng làn sóng chấn động lan tỏa ra xung quanh. Nhìn hai tên kia liên thủ có thể chống được hoàng tuyền trưởng ấn, ánh mắt Tiêu Viêm càng thêm lạnh. Tộc văn ở mi tâm nhanh chóng xuất hiện, khí tức của hắn đột nhiên tăng vọt. Chỉ trong chớp mắt, từ nhất tinh hậu kỳ đã đột phá đến nhị tinh đấu thánh. Ưng hoàng cùng côn hoàng phát hiện ra sự biến đổi của Tiêu Viêm, nhưng chưa kịp chạy trốn thì trưởng ấn khổng lồ kia đã đánh tới. Hai cột sáng chừng trăm trượng kia liền nổ tung. Gặp phải công kích kinh khủng như vậy, hai đầu thiên yêu hoàng tan tác, huyết sắc chảy ra như suối. Đồng thời, những tiếng nổ nhỏ vang lên không ngừng trong cơ thể. Một chưởng này đã trực tiếp biến chúng thành phế nhân, thậm chí có chỗ còn lộ cả xương cốt ra ngoài. Cùng lúc hai người côn hoàng thảm bại, thì những người còn lại cũng đã phát hiện tình huống. Đặc biệt là sắc mặt Cửu Phượng và Phượng Thanh Nhi, sắc mặt cả hai trở nên trắng bệch, lẩm bẩm nói: hai vị thái thượng trưởng lão lại thua trong tay Tiêu Viêm sao? Lời bọn họ vừa dứt thì bất chợt Tiêu Viêm cước đạp hư không, thân hình quỷ mị xuất hiện ở trên đỉnh đầu đối phương, thủ ấn nhanh chóng đánh ra, tạo thành hai cột sáng kỳ dị chiếu vào đầu chúng rồi quát: phong ấn cho ta. Dứt lời, thân thể của hai thiên yêu hoàng đột nhiên thu nhỏ, biến lại thành hình người. Phong ấn thành công, Tiêu Viêm không thèm nhìn hai người côn hoàng nữa mà nhìn về đám cường giả thiên yêu hoàng tộc. Khi bị hắn nhìn tới thì đám người chợt dùng mình một cái, nháy mắt tất cả nhìn nhau rồi nhanh chóng bỏ chạy tứ tán bốn phương tám hướng. Thấy thế, Tiêu Viêm lạnh lùng giơ bàn tay lên rồi nắm chặt lại. Ngay lập tức, khoảng không gian hư vô biến thành một nhà giam vô hình. Sau đó, Tiêu Viêm bắt đầu cong ngón tay khiến nhà giam không gian thu nhỏ lại, chỉ còn khoảng 10 trượng, nhốt chặt đám người thiên yêu hoàng tộc bên trong.
Dù các thành viên tộc này ra sức giãy giụa, tất cả đều bất lực không thể thoát ra ngoài. Sau khi phong ấn thành công 2 đấu thánh và tóm gọn toán quân Thiên Yêu Hoàng tộc, Tiêu Viêm chậm rãi thở phào nhẹ nhõm. Sau khi tạm ổn định tình hình, Tiêu Viêm ngước nhìn về phía cuộc giao tranh kịch liệt giữa Phượng Hoàng và Yêu Minh. Giờ khắc đó, chỉ thấy 2 vị cường giả kia tung chiêu, không gian như bị bọn họ bóp méo, mỗi lần đánh vào, không gian lại ầm ầm dao động. Nhất thời, từng vòng ánh sáng không ngừng tỏa ra, cả hai giao chiến là vô cùng ác liệt. Thế nhưng, đang trong lúc hai người đang giao chiến quyết liệt thì bất ngờ Tiêu Viêm thanh âm vang lên quát: "Phượng Hoàng dừng lại đi, Côn Hoàng và Ưng Hoàng đều bị ta phong ấn rồi, nếu ngươi còn dám tiếp tục động thủ, ta sẽ lấy mạng bọn chúng." Thanh âm kia vừa dứt, nó liền khiến cả Phượng Hoàng và Yêu Minh đang chiến đấu cũng phải sững sờ dừng tay. Phía xa, Phượng Hoàng thốt lên trong kinh ngạc quát: "Cái gì?" Nói rồi, cả hai lập tức quay đầu nhìn về phía Tiêu Viêm. Tại đó, 2 vị cường giả Côn Hoàng và Ưng Hoàng đang nằm gọn trong tay hắn, với tình trạng thảm khốc, người đầy huyết sắc, mặt trắng bệch và đôi mắt nhắm nghiền, không rõ còn sống hay không. Trước cảnh tượng này, Phượng Hoàng hoàn toàn sợ hãi, đầu óc choáng váng vì không thể tin vào sự thật đang diễn ra. Cô ta lắp bắp hỏi: "Làm sao có thể?" Phía bên kia, Yêu Minh thấy vậy thì vui mừng nói: "Tiêu Viêm huynh đệ quả nhiên khí phách, tin tức này mà truyền về thú vực chắc chắn sẽ gây chấn động. Tiêu Viêm, nếu ngươi dám lấy mạng chúng ta, Thiên Yêu Hoàng tộc với ngươi tuyệt đối không đội trời chung. Nếu sợ thì ta đã không xuất hiện, ta không có hứng nói nhảm, nếu ngươi thực sự cứng đầu thì ta sẽ lấy mạng từng tên một." Cuối cùng ngươi muốn làm thế nào?" "Ta chẳng muốn thế nào cả, ta chỉ không muốn Thiên Yêu Hoàng tộc nhúng tay vào chuyện của tộc Thái Hư Cổ Long mà thôi. Cho dù chúng ta không nhúng tay vào thì Đông Long đảo cũng không thể nào chống lại Tam Đại Long đảo đâu, ngươi hiểu chưa? Không phải là chuyện của ngươi, bây giờ ngươi chỉ có 2 con đường, một là bị bắt lại, 2 là trở về Thiên Yêu Hoàng tộc. Cho dù đánh không lại ngươi và Yêu Minh, ta cũng sẽ tự bạo để xem ai sợ ai. Một khi đã như vậy thì hãy quyết định nhanh lên, để ta xem thử ngươi tự bạo nhanh hay là ta bóp nát ma hạch của bọn hắn nhanh hơn." Dứt lời, Tiêu Viêm liền dùng tay bóp lên người 2 tên Côn Hoàng và Ưng Hoàng, khiến bọn chúng phải rên rỉ trong đau đớn. Thấy vậy, Phượng Hoàng gấp rút nói: "Dừng lại, ta đáp ứng ngươi, thả bọn họ ra, chúng ta sẽ rời đi." Rất quyết đoán, chỉ là người khác có thể thả, nhưng tuyệt không thể thả Cửu Phượng và 2 vị này được. Nói xong, Tiêu Viêm bàn tay nâng lên, anh ấy lăng không tóm lấy Cửu Phượng, sau đó nhanh chóng ra tay phong ấn đấu khí của hắn, lại khiến tên kia một tiếng ú ớ cũng không kịp. Thấy vậy, Phượng Hoàng nổi giận quát: "Xem ra lần giao dịch này ngươi cũng không có thành ý. 3 người này chính là con tin, nếu các ngươi thật sự giữ lời thì đợi khi nội loạn của Thái Hư Cổ Long chấm dứt, tự ta sẽ thả chúng đi." Dứt lời, Tiêu Viêm nắm lấy 2 người Ưng Hoàng, bàn tay hắn siết lại, từng tiếng cót két của xương cốt ma sát vào nhau làm Phượng Hoàng run sợ. Đến đây, cô ta hít sâu một hơi, sắc mặt âm trầm nói: "Đưa người cho ta sẽ truyền lời của ngươi lại cho nội tộc." Nghe vậy, tay áo Tiêu Viêm vung lên, không gian phong tỏa liền tán đi, cường giả Thiên Yêu Hoàng tộc liền được thả ra, chỉ còn lại 3 con tin trong tay. Nhìn Tiêu Viêm như vậy, Phượng Hoàng quát lớn: "Tiêu Viêm, người to gan lắm, chuyện này Thiên Yêu Hoàng tộc ta sẽ nhớ kỹ, nếu như bọn họ có mệnh hệ gì, người nhất định không sống nổi đâu." Phượng Hoàng trưởng lão yên tâm, chỉ cần Thiên Yêu Hoàng tộc không lật lọng thì ta cũng sẽ bảo vệ 3 người này bình an. Nghe vậy, Cửu Phượng nổi giận, bàn tay nàng vung mạnh về phía hư không trước mặt, một khe hở không gian theo đó xuất hiện. Sau đó, thân hình cô ta nhanh chóng tiến vào khe nứt, đám cường giả Thiên Yêu Hoàng tộc kia cũng 3 chân 4 cẳng vội vàng nhảy vào rồi từ từ biến mất. Ngay khi đám người kia rời đi, Yêu Minh liền tiến về phía Tiêu Viêm nói: "Tiêu Viêm huynh đệ, Yêu Minh ta thật sự phục ngươi rồi." Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười rồi quăng 3 người trong tay cho mấy vị trưởng lão Cửu U Điện Minh Mãng tộc bắt làm con tin. Xong xuôi, anh ấy liền nhìn mọi người với vẻ mặt nghiêm trọng nói: "Kế tiếp, chúng ta sẽ đi Đông Long đảo, đi thôi." Dứt lời, tất cả lập tức bước vào không gian thông đạo. Trước khi đi, Tiêu Viêm khẽ nắm chặt bàn tay thì thào: "Tử Nghiên, ngươi nhất định không được xảy ra chuyện." Nói xong, anh ấy liền bước vào thông đạo rồi biến mất vào hư vô. Đến đây thì hết tập 181/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.